Tiếng kêu hay quá. Thống nhất là không bổ máy nhá. Dạ. Thống nhất là không bổ máy nhá. Bao nhiêu phút sửa xong, có sửa không? À, có 30 phút thôi mà. Có lâu đâu. À, mổ máy nhá. Đấy, cái tiếng kêu này phát ra là có bơm nước nhá. Đấy, bơm nước ngoài hết rồi. Anh em nào mà gặp ca này là cứ thế mà làm thôi. Có người hướng dẫn online cho thì nữa. Anh em nào gặp ca này thì bổ máy chứ. Thế thì bổ xong không hết bệnh thì sao? Cái anh em như... Cái anh em à? Hay phết nhỉ? Mình tư vấn như thế anh em làm thôi. À, nhưng mà làm thì làm rồi, nhưng mà bổ máy xong không hết tiếng kêu đấy thì sao? Cái anh em. Cái anh em à? Thế có cái lớp nào đào tạo cái anh em cho đi học phát này? Anh Thanh bóng đen. Khả năng về họp với lại phòng giáo dục và đào tạo mở ra cái trường lớp gọi là cái anh em. À vậy thì bạn có biết bây giờ hiện tại là Bộ trưởng Bộ Giáo dục là ai không? Không biết à? Kêu gì? Kêu này à? Nó kêu chứ làm sao biết nó kêu cái gì cả. À tức là kêu là cọc cái này thế. Bảo nó ơi kêu nó là cái máy chạy nó không êm ý. Thì nó đang ấy mà. Nó đang sắp chết này. Sắp chết đấy. Rồi hôm nay nó chết hẳn. Nó chết hẳn rồi, ít nữa nó chết hẳn nữa thì nó vỡ tan bi ra cơ. Vỡ tan bi là bao nhiêu nước ở bên trong là ra ngoài hết. Cái thằng bơm của con CX này nó rất hay một cái là nó là cánh nhựa. Cái này cái bơm này của anh vừa thay ra như vậy này. Cánh như của em này. Con này nó giò nước nhưng nó chưa kêu. Con của em thì không giò nước nhưng lại kêu. Cái tiếng kêu con bơm này nó khốn nạn lắm. Lúc thì kêu như chuột kêu tít tít, lúc thì kêu lọc ca lọc cọc. Đấy anh. Đấy, bơm mới đấy. Ý là cái cánh nhựa đây em. Cánh nhựa này của nó thì là nó không bị gì. Thế nên là cái câu chuyện là bị hỏng bơm chết bơm mà là không bơm nước được ấy, thì không bao giờ có xảy ra. Riêng dòng này nó chỉ có thủng nó cục thủng phớt nó chảy nước ra ngoài thôi. Hai nữa là vỡ bi nó kêu. Mỗi cái nó có đặc thù riêng của nó mà. Nhưng mà con xe số sàn mà bản máy LT LS ấy thì nó lại là cánh sắt. Cánh bằng sắt này thì tức là khi mà nó chạy gặp nước mà làm mát rẻ tiền hay nước lã là nó mòn, nó cụt hết răng. Cụt hết răng là không có răng quay nữa là chết. Không có răng quay nữa là không bơm nước lên được là sôi nước. Đây con này sờ tay vào đây thì quay thì không thấy gì luôn này. Không thấy gợn điếc gì cả nhưng mà 99,9 là nó. Để thay xong rồi nổ lên cho anh em nghe. Anh em nào không có máy này về mua đi nhá. Liên hệ anh Thanh bóng đen Sông Khoai, Quảng Yên, Quảng Ninh bán máy này nhá. Quả máy vặn góc ngang, góc nghiêng. Khi vặn xong thì anh em có thể lấy tay lắc bé này vặn lại. Còn nếu không làm không vặn lại là không chặt đâu, gò nước đấy. Chưa thể. Đây là anh Thanh bóng đen nhá.
chia sẻ thật của một người thợ có tâm. Anh em cứ ra vùng than hỏi thanh mom đen ai anh biết. Đã hoàn lương rồi, rửa tay gác kiếm rồi. À gác súng chứ gác kiếm thì lại ấy quá. Súng ống là cất hết đi rồi và về làm thợ sửa xe. Ngày xưa anh quản lý bãi than Thổ Phỉ Quảng Ninh nên là cứ hỏi thanh mom đen được. Đi làm vì đam mê thôi chứ không phải quên nghề nữa. Đấy, đang đánh vật với quả này chết công suất này. Chết với 2 con sò à? Thay rồi. 2 con chết này. Đơn giản thì cái này xưa điện mẹ làm phút mốt. Giờ cho em bầm rồi. Loa này côn dã man luôn. Ngồi cho anh Thanh bóng đen anh hát karaoke. Sắp xong rồi. Hẹn khách 30 phút nhưng mà chắc không đến 15 phút. Rồi, sau 20 phút anh em làm việc đã thay xong cái bơm mới rồi. Đang xả e. Nổ máy phát là hết luôn. Đây vào nổ máy cho mọi người nghe nhé. Hết chưa? Chỉ còn lại tiếng kia bánh răng cam thôi. Ngon chưa? Đi đâu? Từ từ nó ngó tí nữa thế này. Đừng do gì đâu, không vội quá vậy. Thôi đi xong rồi. Đi nhá.